Dạ. Gọi như gọi hồn đấy hả? Khuất núi rồi thì gọi họ lên nữa. Nó cũng đảm bảo đủ cho tôi là cả văn trong Phật giáo đấy ạ. Văn tư tu, văn là lý thuyết, tư là tư duy. Thì cái phần ghi chép này nó thể hiện là mình đang gì nhỉ? Tư duy. Đấy. Tu là thực hành ấy, thì ok mình bắt đầu phải biến cái niềm tin này trở thành cái mà cái niềm tin của mình, cái tư duy của mình, và bắt đầu mình vận dụng vào trong thực tế hàng ngày của mình luôn. Thế thì nghe thì có vẻ dài dòng, nhưng thực tế thì 2 tiếng đồng hồ xem này, ghi chép ra nó chỉ mất tầm khoảng độ 10-15 phút thôi, vừa xem vừa ghi chép 10-15 phút. Đấy, sau đó thì khi đã nắm được cái tư duy rồi thì thỉnh thoảng tưởng tượng biến thành kỹ thuật của mình. Thì chúng ta có sử dụng 2 cái hình văn tư tu trong Phật giáo. Cái này là thực hành này. Có kiến thức mà không thực hành chả giải quyết vấn đề gì. Đấy nhỉ? Rồi thì cái sai là không xem kỹ, không ghi chép hệ thống và không tưởng tượng, không triệu hồn. Rồi, nước mình đưa cái tay trái giữa là 2 file bên cạnh đó là xem kỹ, ghi chép và tưởng tượng. Tưởng tượng. Vâng. Rồi ok, giả sử tưởng tượng thì tối nay chị về chị ngủ nhé. Đấy, tối nay chị về chị ngủ, mắt chị biết ở bên nào này? Bên phải, đồng ý. Bên phải cũng được, bên phải lý do là chị cần phải tưởng tượng chị đang ngồi cạnh anh Vượng, đúng không? Chị tưởng tượng và nghe anh Vượng nói 10 cái tư duy, đồng ý. Và tưởng tượng phải thật là sống động. Chị bối cảnh chị cho ngồi ở đâu? Phòng họp ở đâu ạ? Ở công ty ở đâu ạ? Lên Thành Tôn, rồi lên P00001. Chị cho anh ấy uống gì, mặc quần áo gì? Chị có cho anh ấy mặc quần hay là áo? Đầu tiên là phải lấy tranh ảnh. Đây anh Vượng đâu rồi? Chị hỏi anh Vượng. Đâu ạ? Đây. Đây rồi. Đấy, thì nhìn thấy bộ quần áo này, bây giờ chị nhắm mắt lại, chị có hình dung được không? Được, áo trắng đúng không? Ghép đây nhá. Còn chị về chị cho mặc áo hoa được tùy chị. Nhìn cái đầu của anh ấy kìa, phần này là thể hiện trí tuệ này. Đấy, này cao chưa? Trí tuệ. Rồi. Ok. Thì đấy là ví dụ tôi về tưởng tượng thật là sống động. Chị cho uống trà hay uống cà phê ạ? Ok, thì đây chúng ta vừa đi cái nguyên lý học tập và siêu tốc. Thì đây cho mình thì hãy tận dụng đấy, nó đơn giản thôi. Đơn giản mới là gì ạ? Đơn giản hiệu quả, không nên phức tạp hóa vấn đề. Nhưng mà để mà gọi là dùng một cách thường xuyên và hàng ngày. Rồi, về cho mình có thể xem lại hình vừa đấy. Một cái điểm quan trọng khác học tập. Cái này không phải của robot Kiyosaki đâu nhỉ? Cái này robot Kiyosaki đứng trình bày cái bài này thôi. Bài này của người khác. Đấy, cái kiến thức này của người khác. Tên của ông ấy là tôi có cái tên. Đây chúng ta xem một cái video khác học tập của robot Kiyosaki chia sẻ. Đã có phiên dịch tiếng Việt cho nước mình. Nhìn cái hình này các mình có hiểu không ạ? Đây, giải thích hình này trước nhé. Đầu tiên, nếu mà chỉ đọc không ấy thì là hấp thụ kiến thức thấp nhất, được có bao nhiêu phần trăm nào? 10%. Nếu mà nghe ấy, được 20%. Nhìn tranh ảnh, nước học đây tranh ảnh nhiều không ạ? Tranh ảnh rất nhiều nha, được 30%. Xem phim, xem video, ở đây có video ạ? Có, ok, được 50%. Gì nào? Thảo luận nhóm 70%. Đấy chưa? Nhưng mà làm trong thực tế này, hoặc là chơi game, hoặc là giả lập này, giống như vừa nãy chúng ta đối kháng với nhau ấy, thì có thể ở mức độ này 90%. Đấy, thì ở đây là lớp học chúng ta là đi đủ nguyên lý của học tập nhé. Có tranh ảnh, có mọi video nha, và có thực hành đối kháng nha. Được chưa? Rồi, thì đây chúng ta xem một video thì để giải thích kỹ hơn về pháp học tập.
Để theo học tập tiếng Anh này. Yeah. Nine, educational psychologist Dr. Đây, đây đúng rồi, nghe. Again, in 1969, created this thing here called the cone of learning. And on the cone of learning, you'll find out there's more than one way to learn. We look at the bottom of a cone here, what you'll find there's two ways of learning. There's reading, and then listening to words or listening to lecture. This is my poor dad's way of learning. To me, as a kid, it was boring, boring, boring. At the other end of the cone of learning, you'll find the best way to learn is to do the real thing, but just below that is a thing called simulation. Simulation is another word for games or practice. We're simulating doing the real thing. So at the top of the cone was the way my rich dad taught me. At the bottom of the cone is where traditional education or my poor dad tried to teach me. So what Edgar Dale, again, Dr. Dale in 1969, educational psychologist, found out that reading, you retain the least, less than 10%. And then when you listen to a lecture, it's about 20%. So that's why in school, so much of the time is I would attend class and listen to the lecture and forget everything. So once again, it's more than two ways to learn. At the bottom, these are the A students. And a lot of times at the top, these are the C students or D students. How many met people who are really smart in school, but they can't do the real thing? And that's one of the problems I had with traditional education. They give you all the answers, but these people aren't that bright. They don't know what to do. They can't do much. They're afraid of making mistakes. So that's the bottom of the learning curve that Dr. Edgar Dale found out at the top. Now you move up to the next level. The next level is looking at pictures. And one of the reasons I did Second Chance in so many pictures is to improve your retention, to improve your learning, and that's up to about 30%. Now moving above that is you watch a movie. And this video, this movie called The Man Who Could Predict the Future is again, we did it just to increase your retention, so you remember more and forget less. So moving up the cone of learning, you have this thing called participating in a discussion. And that's really high up there. And the reason we have Rich Dad Radio, the bug, so you go inside Second Chance, is you can participate by dropping in and listening to discussions from real people who are doing what they talk about, who know what they're talking about. And up at 90% is a thing called simulation. And that's where games come from. The reason I learned so much from my rich dad was because my rich dad used a game of Monopoly. 4 greenhouses, 1 red hotel. I retained a lot. I learned a lot. And then rich dad would coach me and talk to me and educate me about how to do the real thing. So that I hear many people would say, oh, it's so risky. What you do is so risky. Oftentimes those are the people who, like my poor dad, they did well in school, a lot of times A students, many times accountants and attorneys and doctors, but they only learned how to learn from reading and from lecture. And when it comes up to this level here, which is practice in the simulation, playing the game, and then doing the real thing, then they say it's risky. And it is risky if you've been taught not to simulate, not to practice. You see, the way we as humans are designed to learn is by making mistakes. For example, a baby learns to walk by standing up, falling down, standing up, falling down. Then after they learn how to walk, then they learn to run. Then they get on the bicycles, and again, they fall off, stand up, fall off, and then they learn how to ride. Well, our school system, especially down at the base level here, the reading and lecture, is if you make a mistake, they punish you. They always punish you for making a mistake. That's why so many of these really smart people can't do anything, because this is what Edgar Dale is talking about. It's simulation and then doing the real thing. So what I suggest is you read this book, listen to some of the lectures, watch this video in entirety, discuss it, participate in it, listen to what the experts are saying, and then you may want to play either Monopoly or the game Cash Flow and play it and play it and play it again until it sinks into your head, and then you do the real thing. That's what I suggest.
But if you're afraid of making mistakes, which is what these people, like my poor dad, are, I'm going to make a mistake. If I make a mistake, I'm stupid, I'm stupid. Well, that's what's wrong with the school system. That's what's wrong with traditional education. They punish you for making mistakes. Now you look at it this way, I love flight school. I love learning to be a pilot and getting ready to go to Vietnam. The reason I like flight school in Pensacola, Florida, and Camp Pendleton, California, was because we simulated in preparation to doing the real thing. So this is what flight school looks like. We go to school in the morning, we listen to real instructors lecture us, then we fly in the afternoon. So study in the morning, fly in the afternoon, and then we did the real thing in Vietnam. Now, one of the things we practiced was crashing. It seems strange to people, but we as Marine pilots practice crashing, practice emergency, crashing, emergency, emergency, emergency. So when the real thing happened, when I was in Vietnam, I went down 3 times, and this is what a picture of a helicopter gunship looks like going into the water. When it happened, it was frightening, but we knew what to do. We were not killed because the Marine Corps and Navy Flight School teaches us to practice, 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 crashing, crashing, crashing. And that's what you learn in Monopoly or the cash flow game. By listening to our coaches, listening to the radio show, we're listening to real instructors who are doing the real thing, then you're ready to do the real thing. So is investing risky? Is starting your own business risky? Yes. But what is worse is by just knowing the answers and reading books and not knowing how to do the real thing. So the purpose of Rich Dad was we want you to simulate, practice, and learn. You know, today I'm reading constantly. Ok, tôi chào các em đi nào. Và bây giờ hai ba người bên cạnh nói tôi sẽ làm thật luôn. Rồi, buổi chiều nay chương trình của chúng ta thì sẽ bắt đầu vào lúc 1 giờ 30. Chốt lại là mình đi học. Đây là cái bài học này các mình có biết là vận dụng để gì không ạ? Thứ nhất là nếu mình đi học, mình phải xem ở đấy có tranh ảnh không, có video không, có giả lập không. Đấy. Thế còn nếu mà một cái người chia sẻ, giảng dạy hoặc là đào tạo những nhân viên thì cũng nên là xem là mình dạy như thế thì đã có tranh ảnh chưa, có video chưa, có giả lập chưa. Đấy. Thì đấy là cái bài học của chúng ta khi mà chúng ta hiểu. Trên YouTube có, đây là mình cứ search trên YouTube tham học tập của robot Yosaki chia sẻ. Thế còn của cái người phát minh ra thì là tên là có lẽ là ông Bill. Rồi, buổi chiều chúng ta còn khá nhiều, còn tầm 6-7 nội dung nữa. 6-7 nội dung của chúng ta bao gồm là gì nào? Trí nhớ chưa? Mục tiêu chưa? Score model thì chúng ta đi qua rồi, chưa 4 ứng dụng tốc độ, xử lý cảm xúc tiêu cực chưa? Chúng ta còn quy trình 1 ngày, chúng ta còn phần trì hoãn và động lực. Bao nhiêu chị em ở đây muốn học về trì hoãn và động lực trong tay nói tôi? Và một vấn đề, vấn nạn. Quy trình của năng suất. Rồi, chúng ta sẽ gặp lại vào lúc 1 giờ 30, buổi chiều nay sẽ hay hơn, buổi sáng nay gấp 5 lần.